Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Kiến thức vô cùng bá đạo ngày hôm nay. Chúng ta sẽ cùng nhau thực hiện một chuyến hành trình xuyên thời gian để tìm hiểu về sự tiến hóa thần kỳ của phần cứng từ thời đồ sắt cho đến hiện tại. Hãy tưởng tượng ngày xưa khi tổ tiên chúng ta muốn bảo vệ kho báu hay đồ đạc quý giá. Họ phải dùng những chiếc chốt sắt to oành và nặng nề như cái bắp đùi để ngăn chặn kẻ trộm đột nhập vào nhà mình đấy các bạn yêu quý ạ. Rồi sau đó những chiếc chìa khóa bằng đồng thau xuất hiện như một vị cứu tinh vĩ đại. Tuy nhiên chúng cũng mang lại bao nỗi phiền toái khi bạn lỡ tay làm mất chìa lúc đang vội vàng chạy đi hẹn hò với người yêu ở đầu ngõ nhà mình. Thời đại công nghiệp bùng nổ kéo theo sự ra đời của những nút bấm cơ học khô khan và thô kệch. Mỗi lần nhấn nút là một lần bạn cảm nhận được sức mạnh của lò xo bên trong đang phản kháng lại ngón tay gầy guộc nhỏ bé của chúng ta. Tiếp theo là thời kỳ của các bảng mạch điện tử sơ khai với hàng nghìn sợi dây nối lằng nhằng như tơ vò. Đây chính là lúc con người bắt đầu mơ về một thế giới nhỏ gọn hơn nhưng lại vô cùng phức tạp và khó khăn để sửa chữa. Bàn phím máy tính đầu tiên ra đời với những phím bấm dày cộp mà khi gõ bạn sẽ nghe thấy tiếng lạch cạch như tiếng máy khâu của bà. Chúng ta đã từng phải dùng rất nhiều sức lực chỉ để gõ được một vài dòng chữ ngắn ngủi cho bạn bè. Bạn có nhớ những chiếc ổ đĩa mềm mỏng manh nhưng lại chiếm diện tích vô cùng lớn này không? Chúng chỉ chứa được vài bức ảnh chất lượng thấp nhưng lại là cả một kho tàng tri thức khổng lồ đối với thế hệ thanh niên thời bấy giờ đấy các bạn. Sau đó ổ cứng HDD xuất hiện với những chiếc đĩa quay liên tục bên trong như một chiếc máy xay sinh tố tí hon. Nó cho phép chúng ta lưu trữ nhiều dữ liệu hơn nhưng lại rất sợ những cú va chạm mạnh hay những từ trường nam châm xung quanh. Cuộc cách mạng thực sự bắt đầu khi các con chip xử lý trở nên siêu nhỏ và mạnh mẽ hơn gấp bội. Những bóng bán dẫn bé xíu được sắp xếp khít khao trên một miếng silicon mỏng manh đã thay đổi hoàn toàn bộ mặt của thế giới công nghệ hiện đại. Con chuột máy tính đầu tiên được làm bằng gỗ và chỉ có một nút bấm duy nhất trông thật ngộ nghĩnh đúng không nào? Nó đã mở ra một kỷ nguyên mới giúp con người tương tác với máy tính một cách trực quan và dễ dàng hơn bao giờ hết luôn. Màn hình cảm ứng xuất hiện và loại bỏ hoàn toàn sự cần thiết của các phím bấm vật lý cứng nhắc. Giờ đây chỉ cần một cái chạm nhẹ bằng đầu ngón tay là bạn đã có thể điều khiển cả một hệ thống máy móc phức tạp một cách cực kỳ mượt mà. Những chiếc USB nhỏ bé xinh xắn này đã thay thế hoàn toàn cho hàng đống đĩa CD cồng kềnh và dễ chảy xước. Bạn có thể mang theo cả thư viện phim ảnh trong túi quần mà không lo bị hỏng hóc hay tốn diện tích như ngày xưa nữa đâu nhé các bạn. Bảo mật bằng dấu vân tay đã đưa sự an toàn lên một tầm cao mới hoàn toàn khác biệt. Không cần phải ghi nhớ những mật khẩu dài dằng dặc và khó nhớ nữa. Chỉ cần đặt ngón tay lên cảm biến là mọi cánh cửa bí mật sẽ mở ra ngay lập tức thôi. Tiếp đến là sự xuất hiện của công nghệ nhận diện khuôn mặt hai chiều qua camera trước của điện thoại. Mặc dù rất tiện lợi nhưng nó vẫn còn dễ bị đánh lừa bởi những bức ảnh chụp chân dung có độ phân giải cao khiến chúng ta đôi khi cảm thấy lo lắng. Và giờ đây chúng ta đã chạm tới đỉnh cao với công nghệ nhận diện không gian 3 chiều siêu hiện đại. Hàng nghìn điểm laser siêu nhỏ sẽ quét toàn bộ khuôn mặt bạn để tạo ra một bản đồ số hóa cực kỳ chính xác và không thể bị làm giả. Không chỉ dừng lại ở điện thoại, cuộc cách mạng phần cứng còn len lỏi vào cả ngành y tế với những thiết bị siêu nhỏ. Các robot tí hon có thể đi sâu vào mạch máu để sửa chữa những hỏng hóc bên trong cơ thể con người chúng ta thật tuyệt vời. Hãy nhìn những thanh giam và các đồ họa hiện đại với hệ thống đèn LED RGB rực rỡ sắc màu này xem. Chúng không chỉ mạnh mẽ mà còn trông như những tác phẩm nghệ thuật ánh sáng khiến bất cứ game thủ nào cũng phải mê mẩn và khao khát sở hữu. Công nghệ VR và AR đang xóa nhòa khoảng cách giữa thế giới ảo và thế giới thực của chúng ta một cách ngoạn mục. Chỉ cần đeo chiếc kính thần kỳ này vào là bạn có thể bay lượn trên bầu trời hay lặn xuống đáy đại dương sâu thẳm ngay lập tức. Tương lai của phần cứng sẽ còn đi xa đến đâu nữa khi mà máy tính lượng tử đang dần trở thành hiện thực. Chúng ta sẽ có những thiết bị siêu thông minh có thể hiểu được suy nghĩ và cảm xúc của con người chỉ qua một ánh mắt thôi đấy. Cuộc hành trình từ chốt sắt đến nhận diện không gian 3 chiều thật sự là một bước tiến vĩ đại. Hãy cùng chờ đón những đột phá mới trong tương lai và đừng quên nhấn theo dõi để cập nhật thêm nhiều kiến thức bổ ích từ kênh của chúng mình nhé. Các thiết bị đeo thông minh đời đầu như đồng hồ kỹ thuật số đã tạo nên một cơn sốt không hề nhỏ chút nào. Chúng biến cổ tay của bạn thành một trung tâm điều khiển mini với những tính năng đo nhịp tim hay đếm bước chân vô cùng tiện lợi luôn. Pin lithium-ion chính là trái tim của mọi thiết bị di động hiện đại mà chúng ta đang sử dụng hàng ngày. Nhờ có nó mà những chiếc điện thoại trở nên mỏng nhẹ hơn nhưng lại có thời lượng sử dụng lâu đến kinh ngạc so với các loại pin cũ kỹ. Mạng không dây Wi-Fi đã giải phóng chúng ta khỏi những sợi dây cáp mạng loằng ngoằng và vướng víu khắp nơi. Giờ đây bạn có thể kết nối với cả thế giới từ bất kỳ đâu, dù là trên giường ngủ hay ngoài quán cà phê quen thuộc của mình. Lưu trữ đám mây giống như một chiếc túi thần kỳ của Doraemon nằm lơ lửng trên bầu trời vậy đó. Bạn có thể cất giữ mọi thứ từ hình ảnh đến tài liệu quan trọng mà không bao giờ sợ bị mất hay hết dung lượng lưu trữ trên thiết bị đâu. Màn hình OLED mang đến những trải nghiệm hình ảnh chân thực với màu đen sâu thẳm và độ tương phản cực kỳ ấn tượng. Nó biến những thước phim bạn xem trở nên sống động như thể bạn đang trực tiếp chứng kiến mọi việc xảy ra ngay trước mắt mình vậy. Các bộ xử lý đồ họa GPU ngày nay mạnh tới mức có thể giả lập được cả những hiện tượng vật lý phức tạp nhất.
Từ những giọt nước rơi đến những sợi tóc bay trong gió đều được tái hiện một cách tỉ mỉ và vô cùng tinh tế trên màn hình máy tính. Cảm biến chuyển động đã thay đổi hoàn toàn cách chúng ta chơi game và rèn luyện sức khỏe ngay tại nhà của mình. Bạn không còn phải ngồi im một chỗ nữa mà có thể vận động toàn thân để điều khiển nhân vật trong thế giới ảo vô cùng thú vị. Quên đi nỗi lo phải chờ đợi hàng giờ đồng hồ để sạc đầy pin cho chiếc điện thoại yêu dấu của mình đi nhé. Công nghệ sạc nhanh hiện nay cho phép bạn nạp đầy năng lượng chỉ trong tích tắc, giúp cuộc sống trở nên năng động và không bị gián đoạn. Nếu như HDD là một chiếc xe đạp chậm chạp thì SSD chính là một chiếc siêu xe đua công thức một thực thụ. Mọi ứng dụng và trò chơi sẽ được khởi động ngay lập tức mà không để bạn phải chờ đợi dù chỉ là một giây phút ngắn ngủi nào. Hệ thống âm thanh vòm với những chiếc loa siêu trầm mạnh mẽ sẽ biến căn phòng của bạn thành một rạp chiếu phim thực thụ. Bạn sẽ cảm nhận được từng tiếng bước chân hay tiếng gió thổi qua tai một cách cực kỳ chân thực và sống động đến ngỡ ngàng. Phần cứng của các robot hiện đại đang dần mô phỏng lại sự linh hoạt của cơ bắp con người chúng ta. Những khớp nối cơ khí chính xác kết hợp với cảm biến lực giúp robot có thể thực hiện những công việc đòi hỏi sự khéo léo và tỉ mỉ nhất luôn. Kính hiển vi điện tử cho phép chúng ta nhìn thấy những cấu trúc siêu nhỏ của vật liệu mà mắt thường không thể thấy được. Đây là công cụ đắc lực giúp các nhà khoa học nghiên cứu và chế tạo ra những loại vật liệu mới với tính năng vượt trội. Những chiếc flycam hay drone hiện nay sở hữu hệ thống cân bằng và định vị GPS cực kỳ chính xác và thông minh. Chúng có thể tự động bay theo lộ trình đã định sẵn và mang về những thước phim từ trên cao vô cùng ấn tượng và đẹp mắt. Màn hình gập là một minh chứng tuyệt vời cho sự sáng tạo không giới hạn của con người trong thiết kế phần cứng. Bạn có thể biến một chiếc điện thoại nhỏ gọn thành một chiếc máy tính bảng rộng rãi chỉ trong một cái gập tay vô cùng đơn giản. Độ bền của phần cứng cũng là một yếu tố vô cùng quan trọng mà chúng ta không thể bỏ qua được đâu. Những thiết bị hiện đại ngày nay được thiết kế để chịu được va đập, chống nước và bụi bẩn để đồng hành cùng bạn trong mọi điều kiện khắc nghiệt. Trí tuệ nhân tạo AI đang được tích hợp trực tiếp vào bên trong các con chip xử lý để tối ưu hóa hiệu suất làm việc. Thiết bị của bạn giờ đây đã thông minh hơn khi có thể tự học hỏi thói quen của người dùng để phục vụ tốt nhất. Phần cứng trong lĩnh vực năng lượng xanh như pin mặt trời hay tua bin gió cũng đang có những bước tiến vô cùng mạnh mẽ. Chúng giúp chúng ta khai thác nguồn năng lượng vô tận từ thiên nhiên một cách hiệu quả để bảo vệ môi trường sống xanh sạch đẹp. Những chiếc cáp kết nối chuẩn USB-C hiện đại đã loại bỏ nỗi lo cắm ngược đầu dây vốn cực kỳ gây khó chịu ngày xưa. Một sợi dây duy nhất giờ đây có thể vừa sạc điện, vừa truyền dữ liệu và cả tín hiệu hình ảnh chất lượng cao luôn. Hệ thống tản nhiệt nước không chỉ giúp máy tính mát mẻ hơn khi làm việc nặng mà còn mang lại vẻ đẹp thẩm mỹ cực kỳ lôi cuốn. Những dòng chất lỏng đầy màu sắc chạy quanh các linh kiện trông giống như những mạch máu của một siêu máy tính. Chúng ta đang đứng trước ngưỡng cửa của kỷ nguyên phần cứng sinh học, nơi máy móc và cơ thể con người hòa quyện làm một. Những bộ phận giả thông minh có thể cảm nhận và hoạt động như thật sẽ giúp thay đổi cuộc đời của rất nhiều người khó khăn. Phần cứng dùng trong thám hiểm không gian phải chịu được những điều kiện vô cùng khắc nghiệt và bức xạ mạnh từ vũ trụ. Nhờ có những đột phá này mà con người có thể mơ về việc đặt chân lên những hành tinh xa xôi và khám phá bí ẩn vũ trụ. Những vật liệu mới như sợi carbon hay aerogel đang giúp cho phần cứng trở nên siêu nhẹ nhưng lại cực kỳ bền bỉ. Điều này không chỉ giúp tiết kiệm năng lượng mà còn mở ra những khả năng thiết kế mới lạ mà trước đây chúng ta chưa từng nghĩ tới. Bên cạnh việc phát triển thì tái chế phần cứng cũ cũng là một vấn đề vô cùng cấp thiết để bảo vệ hành tinh xanh của chúng ta. Hãy cùng nhau xử lý rác thải điện tử đúng cách để tận dụng lại những nguồn tài nguyên quý giá bạn nhé các bạn. Internet vạn vật đang biến mọi đồ vật quanh ta trở nên có linh hồn và có thể giao tiếp được với nhau. Từ chiếc tủ lạnh đến bóng đèn đều có thể tự động điều chỉnh để mang lại cho bạn một cuộc sống tiện nghi và hiện đại nhất luôn đấy. Cuộc hành trình từ chốt sắt đến nhận diện không gian 3 chiều thật sự là một bước tiến vĩ đại. Hãy cùng chờ đón những đột phá mới trong tương lai và đừng quên nhấn theo dõi để cập nhật thêm nhiều kiến thức bổ ích từ kênh của chúng mình nhé.